Xin chào cả nhà, chào quý bà, cô dì, chú bác và các bạn đã đến với Kinh Tám Tin Tức. Bản tin ngày hôm nay của chúng tôi có nội dung mới nhất là bất ngờ với lời khai của đối tượng trộm hơn 100 cây vàng trong ngày vía thần tài. Ngoài đột nhập vào tiệm vàng ở Hồ Chí Minh, trộm hơn 100 lượng vàng, đối tượng còn khai trước đó từng thực hiện hành vi tương tự ở Bình Dương nữa kìa. Ngày hôm nay ngày 31 tháng 1, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Phạm Văn Nu, 37 tuổi, ở Đồng Tháp điều tra về hành vi trộm cắp. Tại cơ quan điều tra, Nu đã khai nhận khoảng 22 giờ ngày 28 tháng 1 đón xe ôm ở nhà trọ ở Thuận An, Bình Dương đến quận 12 để thực hiện hành vi trộm cắp. Đến trước tiệm vàng trên đường Hà Huy Giáp, phường Thạnh Lộc, quận 12, Nu đột nhập vào bên trong để trộm vàng. Đối tượng nhìn xung quanh không có người nào, cửa hàng rào là đóng tắt điện nên Nu leo cục điện sát bên cửa hàng để nhảy vào mái rồi vào bên trong tầng 1 của tiệm vàng. Sau đó, Nu đã dùng dụng cụ mang theo trong ba lô để phá kính tầng 1, dùng kìm cắt dây điện rồi đột nhập vào bên trong. Khi vào bên trong, Nu xuống tầng trệt để lấy vàng và các loại trang sức. Lúc này thấy chìa khóa còn gắn ở tủ nên đối tượng mở la lấy thêm một số vàng nữa bỏ vào ba lô rồi tẩu thoát bằng đường cũ ra ngoài, đón xe ôm về phòng trọ cất giấu. Tổng tài sản mà Nu lấy trộm là hơn 100 lượng vàng các loại. Nu bị cảnh sát bắt sau 2 ngày gây án. Về nguyên nhân mà đi trộm vàng, đối tượng Nu khai do mới từ quê lên, không có việc làm nên nảy sinh trộm cắp vàng. Sau thời gian quan sát, thấy sự lỏng lẻo về an ninh của tiệm vàng này nên quyết định. Và ngoài ra, Nu còn khai nhận thêm khoảng tháng 1/2021 đã đột nhập một tiệm vàng trên đường Phan Đình Giót ở Thuận An, Bình Dương, lấy đi nhiều tài sản trị giá khoảng hơn 780 triệu đồng luôn. Sau đó đối tượng này đã chia nhỏ số vàng mang đi bán cho các tiệm vàng ở Bình Dương. Đó, các bạn thấy không? Bởi vì đúng là ghê gớm thiệt, mới 30 mấy tuổi mà lấy hơn 100 lượng vàng. Nếu vụ này trót lọt thì yên ấm cả đời. Nhưng mà làm sao lưới tài lồng lộng tuy